Triệu Lệ Dĩnh để lộ quá khứ với Lâm Canh Tân qua những bức ảnh chụp chung, gây sốt cộng đồng mạng. Triệu Lệ Dĩnh là một diễn viên nổi tiếng hạng A của làng giải trí Hoa ngữ. Cô được biết đến qua loạt tác phẩm đình đám như Sam Sam đến rồi, Hoa Thiên Cốt, Thục Sơn Chiến Kỷ, Lão Cửu Môn, Chu Tiên, Thanh Vân Chí, Sở Kiều Truyện. Nhờ sự nghiêm túc và hết lòng với nghề, nữ minh tinh thường xuyên được khen ngợi vì thái độ kính nghiệp, sẵn sàng chịu khổ để hoàn thành tốt vai diễn của mình. Thế nhưng, để có được như ngày hôm nay, Triệu Lệ Dĩnh đã phải trải qua rất nhiều khó khăn, gian khổ trong suốt sự nghiệp của mình. Ít ai biết rằng, vào năm 2013, khi đang ghi hình cho bộ phim Cung Tỏa Trầm Hương với vai diễn Lưu Ly, Triệu Lệ Dĩnh đã gặp phải một sự cố vô cùng nghiêm trọng. Cụ thể, trong lúc quay cảnh cưỡi ngựa, vì công tác bảo hộ không được tốt nên cô đã bị hất ngã từ trên yên ngựa xuống đất và nằm im bất động tại phim trường. Chính cú ngã này đã khiến xương sống của Triệu Lệ Dĩnh bị lệch và để lại khối u sưng rất to đằng sau lưng. Thậm chí, ở một sự kiện cô tham dự sau đó, khối u vẫn hiện rõ ở lưng khiến khán giả khi nhìn thấy không khỏi thương xót, đau lòng. Chính bản thân Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ rằng thời điểm đó cô đã không thể xoay người, thậm chí rửa mặt cũng không được. Cứ một tay chống bồn rửa, một tay lau, không thể cúi xuống sát được. Tới khi đi khám bệnh và được bác sĩ chẩn đoán là cơ thể bị suy nhược, hiện ở tình trạng báo động, Triệu Lệ Dĩnh mới biết bệnh của mình ngày càng nặng và quyết định tạm ngưng công việc để nghỉ ngơi một thời gian. Cho đến thời điểm hiện tại, tình trạng sức khỏe của mỹ nhân họ Triệu đã ổn định hơn rất nhiều. Dù vậy, với lịch trình công việc dày đặc cùng tần suất làm việc liên tục, người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh hy vọng nàng tiểu hoa đán sẽ giữ cho mình được một trạng thái tốt và không gặp bất kỳ chấn thương ngoài ý muốn nào nữa. Hiện tại, Triệu Lệ Dĩnh đang tất bật trong dự án phim Giữ Phượng Hành. Dù vẫn đang trong quá trình ghi hình nhưng phim luôn nhận được sự quan tâm lớn từ khán giả. Đây là lần thứ hai Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tái hợp sau bom tấn Sở Kiều Truyện nên từ tạo, hình, poster, ảnh leak đều được đưa tin sát sao. Mới đây, cộng đồng mạng mê mẩn bởi khoảnh khắc chung khung hình đầy ngọt ngào của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Được biết, đây là khoảnh khắc hậu trường cảnh quay dạo chơi của Hành Chỉ, Lâm Canh Tân và Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh dưới nhân gian. Có thể thấy, cũng như bao cặp đôi khác, Hành Chỉ và Thẩm Ly dưới nhân gian cùng đón Tết Nguyên Tiêu, cùng ngước lên bầu trời ngắm trăng, khung cảnh vô cùng lãng mạn. Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp, dịu dàng, trên tay cầm đèn lồng hình thỏ. Cô liên tục nở nụ cười khi nghe Lâm Canh Tân trêu đùa. Chỉ mới khoảnh khắc hậu trường thôi mà tương tác giữa hai diễn viên đã ngọt muốn, sâu răng, không biết khi phát sóng cặp đôi còn khiến fan quán quéo thế nào nữa. Được biết, Giữ Phượng Hành vẫn đang trong quá trình ghi hình. Bộ phim lấy nguyên tác từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây do nhà văn Cửu Lộ Phi Hương chấp bút. Đây cũng là tác phẩm nằm trong top 5 truyện tiên hiệp kỳ ảo, kinh điển, cùng Tam Sinh Tam Thế, Trầm Vụn Hương Phai, Hương Mật Tựa Khói Xương và Hoa Thiên Cốt. Bộ phim có nội chính xoay quanh chuyện tình của nữ tướng quân ma giới Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh và người cứu giúp cô Hành Chỉ, Lâm Canh Tân. Với mức đầu tư khủng, lại quy tụ nhiều gương mặt nổi tiếng, Giữ Phượng Hành được dự đoán sẽ là đối thủ xứng tầm của Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương do Dương Mịch, Cung Tuấn đóng chính. Có thể nói, sau thành công của những bộ phim tiên hiệp như Chu Tiên, Thanh Vân Chí, lâu lắm khán giả mới thấy Triệu Lệ Dĩnh đóng dòng phim này trở lại. Trước đó, cô từng cho biết bản thân chuyển mình với những dòng phim hiện đại hơn. Vậy nên, để quay trở lại với dòng phim tiên hiệp thì chắc chắn kịch bản của Giữ Phượng Hành phải thật sự đặc biệt. Trong một lần chia sẻ về bộ phim mới đây, Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ phim sẽ có sức hút với khán giả bởi theo hướng đi mới mẻ hơn. Tin 02, Hạnh Phúc đến Vạn Gia là bộ phim được Triệu Lệ Dĩnh khởi quay từ năm 2021. Đến tận hiện tại, bộ phim vẫn chưa biết khi nào sẽ đến tay khán giả. Phim công bố thông tin dàn diễn viên vào tháng 8 năm 2020 và được khởi quay ngay sau đó.
Đầu năm 2021, bộ phim hoàn thành và dự kiến được chiếu vào tháng 4 cùng năm. Tuy nhiên sau đó, Hạnh Phúc đến Vạn Gia bị lùi lịch chiếu vô thời hạn khiến fan vô cùng bất ngờ. Sự cố về điều phối lịch phát sóng khiến bộ phim bị rời xuống đầu năm 2022, dự kiến là ngày 25 tháng 1 với số lượng 40 tập. Nhưng đến tận bây giờ là tháng 4, bộ phim vẫn chưa được lên sóng. Fan của Triệu Lệ Dĩnh hết sức lo lắng cho thần tượng bởi sự xuất hiện lẻ tẻ, ít ỏi của nữ diễn viên trên sóng truyền hình. Khi những sao nữ khác đang cạnh tranh quyết liệt với loạt phim chất lượng như Ngự Giao Ký, Thả Thí Thiên Hạ, thì Triệu Lệ Dĩnh vẫn chật vật và gặp nhiều khó khăn. Sau Ai Là Hung Thủ, chưa có bộ phim nào của cô nàng được lên sóng trong nửa năm trở lại đây. Hạnh Phúc đến Vạn Gia là bộ phim xoay quanh nhân vật chính tên Hạnh Phúc, cô gái thôn quê được gả đến Vạn Gia Trang. Hạnh Phúc phải chịu đựng đau khổ bởi sự chèn ép của mẹ chồng, cuối cùng đành ly hôn và bỏ lên thành phố bắt đầu cuộc sống mới. Trải qua những khó khăn nơi thị thành, Hạnh Phúc thành công trong sự nghiệp của mình và là hình ảnh đại diện cho người phụ nữ thời đại mới. Đây là bộ phim đánh dấu sự chuyển mình trong hình tượng của Triệu Lệ Dĩnh. Chính vì thế, người hâm mộ rất mong chờ sự xuất hiện của nữ diễn viên. Hiện tại vẫn chưa có bất cứ thông tin nào mới về lịch phát sóng của Hạnh Phúc đến Vạn Gia. Nhiều khán giả cho rằng Triệu Lệ Dĩnh quá nhiều thăng trầm, thậm chí suýt vùi dập sự nghiệp của tiểu hoa hàng đầu showbiz. Vừa qua, ngôi sao Hoa Thiên Cốt vừa dính phải nghi án trốn thuế vô cùng ồn ào, đặc biệt là khi sự việc của Đặng Luân vừa nguội đi. May mắn thay sau khi lên tiếng phủ nhận và quyết kiện kẻ tung tin bịa đặt, Triệu Lệ Dĩnh đã có thể thở phào nhẹ nhõm. Thế nhưng đằng sau lùm xùm nghi trốn thuế của mỹ nhân sinh năm 1987 là cả một âm mưu đáng sợ. Việc scandal bỗng dưng rớt trúng đầu Triệu Lệ Dĩnh đến từ việc cô từ chối một dự án phim trong quá khứ, đó là Giữ Phượng Hành, bộ phim chuyển thể từ tiểu thuyết của Cửu Lộ Phi Hương mang màu sắc cổ trang, huyền huyễn. Tuy nhiên vì muốn truyền hình với mảng phim xã hội, Triệu Lệ Dĩnh đã 5 lần 7 lượt say no với Giữ Phượng Hành, thậm chí còn nhường lại cho Cổ Lực Na Chát. Ai ngờ hành động này của nàng Triệu đã khiến bên trên nổi giận. Vốn dĩ phía đầu tư quyền lực của Giữ Phượng Hành mong muốn đây sẽ là màn tái hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, cặp đôi Sở Kiều chuyện đình đám. Chính vì vậy việc tung ra scandal nhức mắt kia được cho là đòn cảnh cáo của ông lớn đối với Triệu Lệ Dĩnh, buộc cô phải thỏa hiệp và ký hợp đồng tham gia dự án. Dù sao thì đối với Triệu Lệ Dĩnh, Giữ Phượng Hành không giúp ích gì thêm cho sự nghiệp của cô nàng, giờ đây chỉ có thể là đóng cho có để trả nợ ân tình. Mặt khác, Lâm Canh Tân chắc chắn có được nhiều lợi ích khi tái hợp bạn diễn cũ, lại còn là tiểu hoa vô cùng đình đám. Tuy nhiên phía đầu tư của Giữ Phượng Hành cũng không phải quá độc tài, muốn dồn diễn viên vô đường cùng. Họ sẵn sàng bỏ ra số vốn lớn để sản xuất phim, thậm chí cho phép cặp diễn viên chính có những yêu cầu riêng nằm trong khả năng. Giữ Phượng Hành xoay quanh nữ tướng ma giới Thẩm Ly bị ép giả cho một người đàn ông nổi tiếng, lăng nhăng, háo sắc. Trên đường bỏ trốn, Thẩm Ly bị thương và được một người phàm tên Hành Vân mang về chăm sóc. Lúc này Thẩm Ly đã hóa thành chim phượng, sống bình yên bên cạnh chủ nhân của mình. Tuy nhiên vì thân phận khác biệt, Thẩm Ly phải rời đi và để lại Hành Vân trải qua sinh lão bệnh tử rồi qua đời.